Cá mập trắng có đánh trả lại cá voi sát thủ hay không? Bài viết được mình dịch từ một clip trên kênh Wild World. Cá voi sát thủ còn được gọi là cá hổ kình hay Orca. Trong vài năm gần đây có nhiều tin đồn về việc cá voi sát thủ tấn công cá mập trắng lớn. Cảnh quay từ trực thăng và máy bay không người lái cho thấy một vụ săn mồi từ trên không. Thực ra mình đã hơi bất ngờ về mức độ ngạc nhiên mà mọi người có về việc cá hổ kình săn cá mập trắng. Mình nghĩ rằng điều này đã là hiểu biết phổ biến ít nhất là trong vài thập kỷ qua. Trong bộ phim Hàm Cá Mập, một bộ phim ra mắt vào năm 1975, chiếc thuyền được sử dụng để đi săn cá mập trắng độc ác có tên là Orca. Trên một thông tin đi kèm đĩa DVD của bộ phim đã nói rằng chiếc thuyền có tên Orca vì cá voi sát thủ là kẻ săn mồi tự nhiên duy nhất của cá mập trắng. Nhưng hóa ra điều này chỉ là điều mà các nhà khoa học nghi ngờ chứ chưa dám khẳng định. Tất nhiên đã có những câu chuyện và tường thuật từ ngư dân và những người tương tự. Tuy nhiên cho đến ngày 4 tháng 10 năm 1997, ngoài khơi đảo Farallon gần San Francisco, chúng ta mới có lần đầu tiên quan sát được việc cá voi sát thủ ăn thịt cá mập trắng, ít nhất là ăn gan của chúng. Và tất nhiên trong vài năm gần đây chúng ta đã thấy nhiều con cá mập trắng lớn bị trôi dạt vào bờ biển Nam Phi. Xác của chúng chỉ bị mất phần gan. Và chúng ta cũng đã có các cảnh quay từ trên không mà mình đã đề cập trước đó. Các điều này chứng minh cá hổ kình là kẻ tiêu diệt cá mập trắng. Một con cá voi sát thủ điển hình có kích cỡ lớn hơn cá mập trắng. Nhưng quan trọng hơn, điều mà cá voi sát thủ có là lợi thế về số lượng. Một số bầy cá hổ kình có thể lên đến 40 cá thể, nhưng ngay cả những bầy nhỏ hơn cũng rất nguy hiểm vì chúng có thể phối hợp tấn công. Mặc dù các nghiên cứu mới đề xuất rằng một số con cá mập trắng săn mồi theo cặp, nhưng không thể đạt tới mức độ thông minh siêu việt của cá hổ kình. Tuy nhiên cá hổ kình chắc chắn có lợi thế, không có nghi ngờ gì về điều đó. Nhưng điều này đặt ra một câu hỏi thú vị, liệu cá mập trắng có bao giờ phản kháng lại không? Và trong trường hợp đó, chúng có bao giờ chiến thắng không? Các bạn có thể đặt mua áo Godzilla hoặc khủng long tại trang aogodzilla.com của mình nhé. Có rất nhiều kiểu áo và màu áo để các bạn có thể lựa chọn ra một chiếc áo ưng ý nhất. Bây giờ để xác định xem cá mập trắng có thể có cơ hội chống lại cá voi sát thủ không, chúng ta có thể nên xem xét các thách thức mà chúng cần phải vượt qua. Vì vậy, hãy bắt đầu với thách thức lớn nhất là số lượng. Như mình đã nói, cá hổ kình có thể di chuyển theo nhóm lên đến 40 cá thể. Nhưng may mắn cho cá mập, từ những gì chúng ta đã thấy cho đến nay, có vẻ như chúng không phải đối mặt với con số đó. Trong cảnh quay từ máy bay không người lái nổi tiếng năm 2022, cá mập trắng đang bị truy đuổi bởi 5 con cá hổ kình. Điều đó vẫn là một thách thức lớn để đối mặt. Nhưng dường như những kẻ săn mồi chính của cá mập là hai con cá voi sát thủ mang tên Poach và Starbird. Đây là hai con cá voi sát thủ đực đã săn cá mập trắng trong nhiều năm. Chúng được đặt tên như vậy vì vây lưng của chúng bị gập xuống. Vây lưng của Poach bị gập về phía trái và của Starbird bị gập về phía bên phải. Thực ra việc thấy vây lưng bị gập xuống trong tự nhiên khá hiếm và không ai chắc chắn tại sao hai chú cá voi sát thủ này lại như vậy. Điều này có thể do một số chấn thương hoặc có thể do chúng không có đủ canxi bởi chế độ ăn gan cá mập của mình. Chúng không phải là những con cá voi sát thủ duy nhất nhắm đến cá mập trắng. Chúng cũng không phải là những người đầu tiên. Nhưng chúng đã rất nổi bật trong vài năm gần đây và có vẻ như chúng chịu trách nhiệm cho hầu hết các cuộc tấn công vào cá mập trắng ngoài khơi bờ biển Nam Phi. Không chỉ có cá mập trắng mà chúng cũng nhắm đến cá mập đồng và cá mập mũi rộng để ăn gan. Năm 2023 có vẻ như chúng đã giết chết 17 con cá mập mũi rộng trong một ngày duy nhất. Và đây là dấu hiệu đầu tiên về việc liệu cá mập trắng có thể phản kháng lại không. Hình ảnh từ một bộ phim tài liệu Nat Geo năm 2020 cho thấy cá hổ kình săn cá mập mũi rộng ngoài khơi bờ biển New Zealand. Và thú vị ở đây là cá mập mũi rộng đã phản kháng lại, ít nhất là nó đã cố làm điều này. Nó đã không thành công cho lắm, nhưng liệu một con cá mập trắng lớn có thể làm tốt hơn không? Chiều dài trung bình của một con cá mập mũi rộng là khoảng 2,2 m và tối đa là khoảng 3 m với trọng lượng tối đa khoảng 107 kg. Vì vậy mình sẽ coi chúng là một loại cá mập lớn, nhưng chúng chả là gì khi so với một con cá mập trắng cái trưởng thành. Những con cá mập trắng cái lớn trong một số trường hợp có thể phát triển đến hơn 6 m và nặng tới 1,9 tấn. Nếu nhắm vào những con này, cá voi sát thủ sẽ có nhiều gan cá mập hơn, nhưng đó sẽ là một rủi ro lớn hơn. Trong chương trình Discovery Shark Week, Robert Irwin và nhóm nhà sinh thái học biển đã đo lực cắn của một con cá mập trắng cái lớn là 2.000 Newton. Con cá mập cái này không dài đến 6 m, vì vậy một con cá mập trắng lớn hơn còn có sức mạnh hơn nữa.
Nhưng điều quan trọng là ngay cả khi được bảo vệ bởi nhiều lớp mỡ, một con cá voi sát thủ có lẽ không muốn bị cắn bởi một con cá mập trắng lớn. Vậy nếu một con cá mập trắng lớn bị tấn công bởi hai con cá voi sát thủ, liệu nó sẽ cắn một vài cái và ít nhất là đe dọa để chúng bỏ chạy hay không? Mình nhận ra rằng mình đã tập trung vào rất nhiều ý tưởng và lý thuyết cho đến nay, nhưng hãy làm rõ một điều. Liệu chúng ta có bằng chứng thực sự về việc một con cá mập trắng sống sót sau một cuộc tấn công của cá voi sát thủ không? Thực sự là có. Một bài báo được xuất bản trong tạp chí Sinh học biển năm 2023 mô tả một con cá mập trắng đã được chụp ảnh ngoài vịnh False Bay vào năm 2017. Điều thú vị về con cá mập trắng này là nó có những vết cắn. Những vết cắn có vẻ như từ một con cá hổ kình. Trong thực tế, tác giả A. de Madalena tin rằng nó có thể từ Pod và Starbird, hoặc ít nhất là một trong chúng. Mình đoán vậy vì chúng đã hoạt động trong khu vực vào năm 2017. Đó là khi chúng giết chết 17 con cá mập mũi rộng trong một ngày. Và một lần nữa, không phải tất cả cá voi sát thủ đều nhắm đến cá mập. Dù cho con cá mập trắng này đã bị tấn công, nó dường như vẫn ổn. Trích dẫn từ bài báo, ngoài những vết xước, con cá mập trông có vẻ hoàn toàn bình thường, bơi bình thường, năng động và nhanh chóng. Bài báo cũng nêu rõ, quan sát này đặc biệt thú vị vì nó đại diện cho bằng chứng cho thấy cá mập trắng có thể sống sót sau cuộc tấn công của cá voi sát thủ, và nó không nhất thiết phải đầu hàng trong cuộc đối đầu giữa hai loài. Vậy con cá mập trắng đã làm gì? Làm thế nào nó sống sót sau cuộc tấn công? Con cá mập cái này dài 3,5 mét, không phải là một con cá mập nhỏ, nhưng cũng không phải là một kẻ khổng lồ. Nó cũng không phải là con sống sót duy nhất. Trong chương trình Nat Geo Orca vs. Wild Shark đã đề cập trước đó, họ đã quay phim một con cá mập trắng cái với các vết cắn trên vây lưng mà hai nhà sinh thái học biển rất chắc chắn rằng chúng đến từ vết cắn của cá voi sát thủ. Vậy chúng sống sót như thế nào sau những cuộc tấn công? Vấn đề là thường khi cá voi sát thủ tấn công và ăn thịt cá mập trắng, tất cả các con cá mập trắng khác trong khu vực sẽ chạy xa đó và chúng không trở lại trong vài tuần hoặc thậm chí vài tháng. Các con cá mập biến mất một thời gian khi các cuộc tấn công xảy ra ở Farallon, và tất nhiên chúng cũng đã chạy trốn khỏi bờ biển Nam Phi. Có một số suy đoán về cách các con cá mập biết rằng cá voi sát thủ đã gây ra một vụ giết chết. Có thể là các mảnh mô của cá mập và mùi dầu mỡ đậm đặc khiến cá mập ngửi thấy và tránh xa, hoặc có thể là tiếng kêu của cá voi sát thủ, hoặc có thể là cả hai. Có một bộ phim tài liệu riêng có tên là Great White vs. Killer Whale. Mình biết điều này gây nhầm lẫn vì cả hai bộ phim tài liệu đều có tên tương tự. Nhưng trong bộ phim này, họ đã thực hiện một thí nghiệm nơi họ nhúng mồi vào một hợp chất tương tự như dầu mỡ của một con cá mập, và một con cá mập trắng đã cắn vào mồi nhưng liên tục nôn ra. Vì vậy có lẽ lớp dầu mỡ có một số tác động. Nhưng dù sao, quay lại với những con cá mập sống sót, nếu chúng không rút đi đúng lúc để tránh cuộc đối đầu, liệu chúng có đánh trả cá hổ kình không? Cá mập cũng có tính bảo vệ lãnh thổ, liệu những con này có giữ vững địa bàn của mình? Có một ví dụ khác, lần này từ bộ phim tài liệu khác có tên là Great White vs. Orca. Chúng đến một khu vực ở ngoài khơi New Zealand. Ở đó có một số con cá mập trắng và người ta đã thử cho phát ra các âm thanh khác nhau. Đầu tiên là các bài hát của cá voi lưng gù, và cá mập rất thích điều đó. Chúng đến gần lồng tìm kiếm một chú cá voi lưng gù để ăn. Ngay cả con cá mập có dấu vết cắn của cá voi sát thủ cũng xuất hiện. Sau đó họ phát ra âm thanh của cá hổ kình từ Bắc Mỹ chuyên ăn cá hồi, và cá mập dường như không thèm quan tâm. Một lần nữa, không phải tất cả cá hổ kình đều nhắm đến cá mập. Sau đó, họ phát ra âm thanh của cá hổ kình ở New Zealand, loài mà cá mập trắng có lẽ đã từng nghe thấy, và cá mập dường như bỏ chạy. Nhưng sau đó, một con cá mập cái lớn xuất hiện. Liệu điều này có nghĩa rằng cá mập cái lớn sẽ giữ vững địa bàn của mình trước cá voi sát thủ? Có thể những con cá mập cái lớn và thậm chí cả những con cá mập đực lớn có thể đánh trả lại, và trong một số trường hợp đủ để làm cá voi sát thủ sợ hãi và bỏ chạy. Tuy nhiên mình không chắc về điều này lắm. Bạn biết đấy, khi tìm hiểu được một chút kiến thức, mình đã kỳ vọng rằng điều này đúng, rằng một số con cá mập trắng lớn đánh trả cá voi sát thủ. Nhưng trước khi chúng ta đi đến kết luận đó, hãy xem xét một số thông tin cẩn thận hơn một chút. Nhìn vào con cá mập ở vùng ngoài khơi Muzzle Bay bị giết chết, ước tính nó dài khoảng 3 mét, và mình nghĩ có thể chúng chỉ tấn công vào các con cá mập nhỏ hơn. Nhưng Pod và Starbird đã tấn công những con cá mập lớn hơn trong quá khứ. Năm 2017, một trong những con cá mập trắng bị trôi dạt vào vịnh False Bay với gan bị ăn mất là một con cá mập cái dài gần 5 mét, được gọi là Khaleesi.
Bây giờ bạn có thể nói, ồ có lẽ cá voi sát thủ sẽ không dám tấn công vào một con cá mập dài 6,1 mét. Và theo như mình biết, chúng ta chưa có bằng chứng về việc chúng tấn công vào một con cá mập cái lớn như vậy. Nhưng điều đó có thể chỉ đơn giản là do con cá mập dài 6 mét là rất hiếm. Con cá mập trắng có tên Deep Blue nổi tiếng thế giới bởi nó có thể dài tới 6,1 mét hoặc gần như vậy. Và cá mập Howler cũng trở nên nổi tiếng vì nó cũng khá gần về kích thước đó. Nhưng điều đó là vì chúng là những con cá mập trắng cỡ lớn đặc biệt. 6 mét không phải là kích cỡ trung bình và không có nhiều cá voi sát thủ được biết đến là thích săn cá mập trắng. Vậy có thể chỉ đơn giản là chúng chưa gặp nhau mà thôi. Ý mình là chắc chắn một con cá mập cái dài 6,1 mét sẽ mạnh hơn nhiều so với một con dài 5 mét, nhưng nó cũng sẽ ít linh hoạt hơn. Hơn nữa, mình không có các số đo chính xác về Post và Starbird. Mình nghĩ chúng chưa được đo đạc, nhưng ước tính rằng vào năm 2021, tức là cách đây 2 năm, chúng đạt khoảng 20 tuổi. Và theo Trung tâm Nghiên cứu Cá voi, mình biết cá voi sát thủ thực chất là cá heo, nhưng chúng đạt độ tuổi trưởng thành vào khoảng 25 tuổi. Vậy hai con này có thể gần đạt đến độ trưởng thành. Có thể chúng vẫn còn một chút đang phát triển. Cá hổ kình đực có thể lớn tới đâu? Thực tế điều này còn phụ thuộc vào loại hình biến thể. Ngày trước người ta từng nghĩ rằng những con cá hổ kình ở Nam Phi thuộc loại A, tức loại lớn nhất của cá hổ kình. Nhưng theo nghiên cứu trong một bài báo trên tạp chí khoa học Hải Dương châu Phi, thực tế chúng có thể thuộc loại hình biến thể khác được biết đến với tên gọi là cá voi sát thủ có răng phẳng, được coi là nhỏ hơn một chút so với loại A, với chiều dài của con trưởng thành ngắn hơn từ 1 đến 1,5 mét. Con cá voi sát thủ đực lớn nhất từng được ghi nhận có chiều dài 9,8 mét, nhưng trung bình chúng chỉ dài từ 6 đến 8 mét, giảm đi khoảng 1 đến 1,5 mét cho loại hình biến thể có răng phẳng, chính là loại của Post và Starbird. Như vậy có thể thấy một vài con cá voi sát thủ không dài hơn một con cá mập trắng cái cực lớn. Có thể là dài hơn một chút, nhưng không thể chỉ nói về chiều dài. Chúng ta cũng phải xem xét tổng kích thước. Một con cá mập trắng cái dài 6,1 mét có thể nặng khoảng 2.000 kg. Nhưng những con cá voi sát thủ này với chiều dài tương tự, hoặc có thể dài hơn một chút, sẽ nặng khoảng 5.000 kg. Và một lần nữa, điều quan trọng là cá voi sát thủ sử dụng chiến thuật tấn công theo nhóm và đưa con cá mập vào trạng thái tê liệt nơi chúng không thể di chuyển, tương tự như trong một trạng thái hôn mê. Điều này mang lại cho chúng lợi thế. Có thể là khó khăn hơn để làm điều này với một con cá mập trắng cái lớn, nhưng nếu thực sự muốn, mình chắc chắn chúng có thể làm được. Đặc biệt nếu chúng tấn công với nhiều con cá voi sát thủ hơn, như chúng ta đã thấy Starbird làm trong đoạn quay trên máy bay drone. Tất cả những điều này đều cho thấy rằng ngay cả khi có là một con cá mập trắng cái rất lớn, mình không nghĩ nó có thể thoát được vụ tấn công. Thế nhưng còn con cá mập cái trong bộ phim tài liệu, nó xuất hiện sau khi những con đực bỏ chạy. Có vẻ như nó tự tin khi gặp một con cá voi sát thủ, có phải vậy không? Thực tế là không hoàn toàn như vậy. Đúng là ở lần đầu có vẻ như thế, nhưng nếu chúng ta tiếp tục theo dõi, chúng ta sẽ thấy nó giữ khoảng cách với lồng cá. Và cũng như vậy, những con đực thực sự không hoàn toàn bỏ chạy. Chúng lùi lại khỏi lồng nhưng vẫn tiếp tục quanh quẩn từ một khoảng cách lớn hơn. Tương tự như con cá mập cái, có vẻ như âm thanh đã khiến tất cả các con cá mập trở nên thận trọng và lo lắng, bao gồm cả con đực và con cái. Vậy thì làm sao con cá mập cái ở Nam Phi và con cá mập đực ở New Zealand đã sống sót sau cuộc tấn công của cá voi sát thủ? Mình có một lý thuyết nhỏ của riêng mình về vấn đề này. Vậy hãy ghép một số khía cạnh lại với nhau. Chúng ta đã nói rằng khi một cuộc tấn công của cá voi sát thủ xảy ra, cá mập trắng dường như trải qua sự tháo chạy, cố gắng trốn thoát càng nhanh càng tốt. Từ những gì mình đã đọc, có vẻ như cá mập trắng có thể bơi với tốc độ lên đến khoảng 40 km/h, hoặc có thể lên đến 5-6 km/h trong khoảng thời gian ngắn. Tuy nhiên, cá voi sát thủ cũng có thể đạt tốc độ lên đến 5-6 km/h. Vì vậy, nếu cá mập ngửi thấy một lớp dầu bóng hoặc nghe thấy cá voi sát thủ, hoặc bất cứ điều gì khác và bắt đầu trốn thoát ngay, chúng có thể thoát khỏi nguy hiểm. Nhưng nếu bạn là con cá mập đầu tiên bị tấn công, giả định cá hổ kình có khả năng tiến đến gần bạn hoặc tấn công bất ngờ bạn. Như vậy con cá mập có thể sẽ chết ngay cả khi nó cố gắng bơi đi. Cá hổ kình đã từng được biết đến với khả năng truy đuổi con mồi trong vòng 1 giờ. Nhưng hãy cố gắng nghĩ về điều này theo hướng 3 chiều. Bài báo về con cá mập trắng cái ở Nam Phi nói rằng những vết cắn có thể do răng ở hàm dưới của một con cá voi sát thủ cố gắng ngoạm lấy con cá mập từ phía trên. Và mặc dù mình không chắc chắn về góc tấn công trên con cá mập đực ở New Zealand,
Việc vết cắn nằm trên vây lưng của nó khiến mình tin rằng nó cũng bị tấn công từ phía trên. Nếu chiến thuật của cá mập trắng là trốn khỏi cá voi sát thủ, và nếu bạn bị tấn công từ phía trên thì hướng trốn thoát sẽ là ở dưới. Và cuối cùng chúng ta đã thấy ưu thế của con cá mập. Cá voi sát thủ có thể lớn hơn và nhanh hơn, và chúng có trí thông minh của động vật có vú rất hữu ích. Nhưng điều này cũng đi kèm với một cái giá phải trả. Chúng phải lên mặt nước để hít thở. Thời gian tối đa mà một con cá voi sát thủ có thể giữ hơi thở là khoảng 15 phút. Nhưng một lần nữa, chúng không thể mạo hiểm tính mạng chỉ để theo đuổi một con cá mập. Chúng sẽ phải bơi trở lại cùng khoảng cách đã đi xuống để lấy không khí. Vì vậy, nếu chúng ta đơn giản hóa và giả định chúng bơi cùng tốc độ lên như chúng đã bơi xuống, chúng thực sự chỉ có thể lặn khoảng 7 phút. Điều này thậm chí còn chưa tính đến việc chúng sẽ thiếu oxy hơn khi phải bơi nhanh. Tiếp theo, cá hổ kình có thể đi xuống độ sâu tối đa khoảng 1.000 m. Còn cá mập trắng cũng đã được ghi nhận ở độ sâu 1.200 m. Từ đó một ưu điểm khác cũng trở nên rõ ràng. Vì vậy, con cá mập chỉ cần tránh xa cá hổ kình và lặn xuống trong vài phút, và cá hổ kình sẽ phải quay trở lại. Sau đó con cá mập có thể tiếp tục lặn sâu hơn và bơi đi. Nếu các loài cá mập khác có thể bơi trốn trong gần 1 giờ ở tư thế nằm ngang, có lẽ lặn xuống trong một tư thế thẳng đứng trong vài phút là đủ với cá mập trắng. Để làm rõ, mình không nói rằng những con cá mập trắng biết rằng cá voi sát thủ là động vật có vú và phải lên mặt nước để hít thở. Mình chỉ đang nói rằng chúng cố gắng bơi ra xa hướng tấn công. Vậy liệu cá mập trắng có chống trả không? Có, chúng có thể, hoặc ít nhất là cố gắng. Mình chắc chắn một con cá mập sẽ cảm thấy khá tức giận nếu nó nghĩ rằng nó sắp bị ăn thịt. Nhưng mình không nghĩ rằng đây là một phương pháp phòng thủ hiệu quả. Post và Starbird dường như không có vết cắn nào trên người. Vì vậy có vẻ như chúng giỏi trong việc tránh những cú cắn. Mình chắc chắn hầu hết các con cá mập mà chúng đã giết đều có thể đã cố gắng chống trả trong những phút cuối đời. Nhưng sau cùng chúng vẫn chết và không làm được gì. Đôi khi việc thông minh nhất là chạy trốn. Bây giờ đối với những bạn đang xem video này, mình hy vọng ý kiến của mình không làm bạn thất vọng. Có thể bạn đã nghiên cứu rất nhiều về vấn đề này và có thể bạn có một góc nhìn hoàn toàn khác. Vì vậy mình rất mong được nghe ý kiến của bạn. Bây giờ mình sẽ kết thúc bằng một lời cảnh báo lớn. Mình không phải là một nhà khoa học nghiên cứu cá mập. Mình chỉ là một YouTuber thích cá mập. Và nhiều điều trong đây chỉ dựa trên một số ý tưởng và giả thuyết. Rõ ràng cần thêm nhiều nghiên cứu và bằng chứng hơn. Và những nhà khoa học thực sự nên là những người giải thích dữ liệu đó. Có vẻ như có nhiều cá voi sát thủ đang học cách săn bắt cá mập trắng. Như mình đã nói, Starbird nằm trong nhóm 5 con cá voi sát thủ đó. Vậy có lẽ cá voi sát thủ đang dạy những con khác cách săn bắt cá mập trắng. Có thể số lượng các cuộc tấn công vào cá mập trắng sẽ gia tăng theo thời gian. Có thể chúng sẽ tấn công một con cá mập dài 6,1 m và con cá mập sẽ đánh lui chúng và chứng minh rằng mình đã hoàn toàn sai. Tuy nhiên, mình thật sự hy vọng rằng những con cá voi sát thủ và Deep Blue sẽ không bao giờ gặp nhau. Như mình đã nói trước đây, những con cá mập dài 6 m cực kỳ hiếm thấy ngày nay. Và thật đáng tiếc nếu chúng ta mất đi một con cá mập tuyệt vời như nó. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem clip này. Hẹn gặp lại vào chủ đề tiếp theo nhé.